Đáng chú ý, NATO cảnh báo Iran có thể cung cấp cho Nga tên lửa đạn đạo. Theo đại sứ Nga, Moscow sắp công bố bằng chứng Anh tham gia tập kích hạm đội Biển Đen. Tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân Nga bắn thành công tên lửa đạn đạo. Nghị sĩ Nga cảnh báo mùa đông sắp tới sẽ là bài kiểm tra đối với EU. Ở diễn biến khác, Triều Tiên lại nã đạn pháo trong đêm, Mỹ-Hàn cam kết hợp tác. Mỹ-Hàn cảnh báo sẽ xóa sổ chế độ Kim Jong-un nếu Triều Tiên sử dụng hạt nhân. Tân Thủ tướng Ý đưa ra những cam kết đầu tiên trước châu Âu. FBI cảnh báo các giáo đường ở New Jersey về một cuộc tấn công bài Do Thái tiềm ẩn. Tất cả sẽ có trong chương trình ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin nóng của chúng tôi ngày hôm nay. Thưa quý vị, giữa lúc giao tranh ở Đông Âu ngày càng khốc liệt, tiếp tục có thêm cảnh báo Moscow có thể nhận vũ khí mạnh mẽ từ Iran. Theo Reuters, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg hôm 3 tháng 11 cho rằng Iran đang xem xét cung cấp tên lửa đạn đạo cho Nga để sử dụng trong xung đột. Theo các nước phương Tây, Tehran trước đó đã chuyển giao các máy bay không người lái cho Moscow, một cáo buộc bị Nga và Iran bác bỏ. Cụ thể, ông Stoltenberg nói tại một cuộc họp báo ở Istanbul, chúng tôi nhận thấy Iran đang cung cấp máy bay không người lái và xem xét chuyển giao tên lửa đạn đạo cho Nga. Đây là điều không thể chấp nhận được. Không quốc gia nào nên hỗ trợ Moscow trong cuộc giao tranh bất hợp pháp này. Các quan chức cấp cao và nhà ngoại giao Iran nói với Reuters, nước này đã cam kết cung cấp cho Nga tên lửa đất đối đất, cùng với nhiều máy bay không người lái hơn. Theo đó, một thỏa thuận đã được nhất trí vào ngày 6 tháng 10. Phó Tổng thống Iran Mohammad Mokber cùng một số quan chức đã đến Moscow để đàm phán với Nga về việc chuyển giao vũ khí. Giữa lúc đó, Nga và Iran liên tục bác bỏ cáo buộc rằng Tehran cung cấp cho Moscow máy bay không người lái cảm tử, mà theo phương Tây được sử dụng trong xung đột ở Ukraine. Đại sứ Nga tại London gần đây tuyên bố Anh Quốc đóng vai trò trong cuộc tập kích vào các tàu chiến nước này. Ông Andrei Kelin đồng thời cảnh báo London đang lún quá sâu trong xung đột ở Ukraine. Đáng chú ý, theo Sky News, nhà ngoại giao thông báo Nga có bằng chứng cho thấy lực lượng đặc biệt của Anh đã tham gia tấn công hạm đội Biển Đen. Trong một cuộc phỏng vấn với Sky News, ông Kelin tuyên bố Moscow đã biết về sự tham gia của các chuyên gia Anh trong việc đào tạo, chuẩn bị và thực hiện các kế hoạch tấn công cơ sở hạ tầng Nga, cũng như căn cứ của hạm đội ở Biển Đen. Khi được hỏi về bằng chứng, nhà ngoại giao cho hay thông tin chi tiết đã được giao cho Anh và sẽ sớm được công khai. Ông Kelin nói thêm, điều đó rất nguy hiểm vì nó làm tình hình leo thang. Điều này có thể đưa chúng ta đến một ranh giới nhất định, nhưng dẫu sao chúng ta vẫn cần tránh leo thang và đây thực sự là một lời cảnh báo rằng Anh đã tham gia quá sâu vào xung đột này. Ông nhấn mạnh tình hình đang trở nên nguy hiểm hơn. Tuyên bố của đại sứ Kelin được đưa ra chỉ vài giờ sau khi Bộ Ngoại giao Nga triệu tập đại sứ Anh tại Moscow, ông Deborah Bronett. Nga cáo buộc Anh liên quan đến vụ tập kích tàu hải quân của hạm đội Biển Đen tại quân cảng Sevastopol ở bán đảo Crimea. London bác bỏ tuyên bố này. Thời gian qua có nhiều lo ngại nếu Đảng Cộng Hòa giành kiểm soát Hạ viện, Washington có thể giảm sự ủng hộ dành cho Kiev. Nói về điều này, các thượng nghị sĩ của hai đảng Dân Chủ và Cộng Hòa khẳng định lưỡng đảng Mỹ tiếp tục ủng hộ Ukraine kể cả sau cuộc bầu cử giữa kỳ trong tháng này. Tuyên bố thuộc về Thượng nghị sĩ Đảng Cộng Hòa Mỹ Rob Portman và Thượng nghị sĩ Đảng Dân Chủ Chris Coons. Hai nghị sĩ Mỹ đã đến thủ đô Kiev của Ukraine hôm 3 tháng 11. Nói với báo giới, hai nghị sĩ nói rằng họ đã tổ chức các cuộc hội đàm rất tích cực với Tổng thống Volodymyr Zelensky. Ngoài ra, họ cũng đến thăm một cơ sở năng lượng được cho là đã hứng chịu đợt tấn công của Nga. Chúng ta thấy rằng mục tiêu của Tổng thống Vladimir Putin là khiến Ukraine sợ hãi bằng cách cố làm cho mùa đông trở nên tối tăm và lạnh lẽo. Ông Coons phát biểu trong một nhà thờ rộng lớn lạnh lẽo. Nơi này giờ trở thành trung tâm viện trợ của chương trình lương thực thế giới ở Kiev. Chuyến thăm diễn ra trong bối cảnh có nhiều lo ngại nếu Đảng Cộng Hòa giành kiểm soát Hạ viện. Sau cuộc bầu cử giữa kỳ, Mỹ có thể giảm sự ủng hộ dành cho Ukraine. Theo Reuters, viện trợ tài chính quân sự của Mỹ và các nước phương Tây khác thực sự quan trọng đối với Kiev nhằm chống lại Moscow.
Bộ Quốc phòng Nga hôm 3 tháng 11 thông báo một tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân mới đã bắn thành công một tên lửa đạn đạo trong thử nghiệm cuối cùng. Tàu này sắp được Hải quân Nga biên chế, theo hãng tin Reuters. Trong một tuyên bố, Bộ Quốc phòng Nga thông báo tàu Generalissimus Suvorov đã phóng một tên lửa liên lục địa Buvala từ Biển Trắng. Tên lửa được thiết kế để mang đầu đạn hạt nhân. Tàu ngầm Generalissimus Suvorov là tàu thứ hai thuộc dự án Boreal. Moscow cho biết tàu được trang bị hệ thống dẫn đường, kỹ thuật vô tuyến, sonar, tên lửa và ngư lôi tiên tiến. Theo giới phân tích, việc Mỹ và Nga tăng cường hoạt động tàu ngầm mang tên lửa đạn đạo chạy bằng năng lượng hạt nhân có thể làm gia tăng căng thẳng trong khu vực. Bài toán năng lượng thời gian qua trở thành vấn đề đau đầu cho các nước Liên minh châu Âu EU. Ngoài ra, nhiều vấn đề về tài chính, lương thực cũng quan trọng không kém. Trong bối cảnh này, một thượng nghị sĩ Nga vừa qua cảnh báo mùa đông sắp tới sẽ là một bài kiểm tra nghiêm túc đối với cư dân khối này. Phát biểu trên kênh truyền hình Russia 24 hôm 3 tháng 11, ông Vladimir Chihov cho biết sẽ còn quá sớm để nói rằng EU đang trở nên vô vọng. EU có thể đối phó với cuộc khủng hoảng hiện nay. Mùa đông sắp tới và đó sẽ là bài kiểm tra đối với công dân EU. Ông Chihov là cựu đại diện của Nga tại EU. Theo ý kiến của thượng nghị sĩ, tình hình hiện tại ở EU có thể được mô tả là một cơn bão lý tưởng. Cuộc khủng hoảng năng lượng nổi lên một phần là do sai sót của ban lãnh đạo EU. Ngoài ra còn có cuộc khủng hoảng tài chính do sự biến động của đồng tiền chung của EU. Và khủng hoảng lương thực do nhiều yếu tố gây ra, bao gồm yếu tố thời tiết, hạn hán. Điều này càng làm trầm trọng sự gián đoạn chuỗi cung ứng hậu cần, ông Chihov nói. Đồng thời, nghị sĩ Nga nhấn mạnh EU vẫn là đối tác thương mại lớn nhất của Nga, với xuất khẩu của Nga đang tăng nhanh. Chuyển sang tình hình ở khu vực khác. Quân đội Hàn Quốc sáng hôm nay ngày 4 tháng 11 cho biết Triều Tiên đã bắn khoảng 80 phát đạn pháo trong đêm 3 tháng 11 vào vùng đệm quân sự tại vùng biển phía đông nước này. Hành động này của Bình Nhưỡng đã vi phạm thỏa thuận năm 2018 với Hàn Quốc về giảm căng thẳng quân sự, theo Reuters đưa tin. Trước đó, Triều Tiên đã chỉ trích quyết định của Hàn Quốc và Mỹ về việc kéo dài thời gian tiến hành cuộc tập trận không quân chung. Ngay sau đó, cũng trong ngày 3 tháng 11, Triều Tiên đã phóng nhiều tên lửa đạn đạo tầm ngắn, trong đó nghi ngờ có một tên lửa đạn đạo xuyên lục địa ICBM bị bắn hỏng. Trong một tuyên bố, Bộ Quốc phòng Hàn Quốc cho biết Seoul đã cảnh báo Bình Nhưỡng về việc tiến hành các vụ phóng tên lửa và bắn đạn pháo. Trong tuyên bố chung đưa ra sau cuộc họp ở Washington ngày 3 tháng 11, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin và người đồng cấp Hàn Quốc Lee Jong-sup cam kết tìm kiếm các biện pháp mới sau các vụ phóng tên lửa và bắn đạn pháo của Triều Tiên. Căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên đã gia tăng trong bối cảnh Bình Nhưỡng liên tục thực hiện các vụ phóng tên lửa trong thời gian qua. Theo báo cáo từ phía quân đội Hàn Quốc, Triều Tiên đã thực hiện ít nhất 23 vụ phóng vào ngày 2 tháng 11 và các vụ phóng ICBM trong 3 tháng 11 ra các vùng biển phía Tây và phía Tây lãnh thổ nước này. Cả Seoul và Washington đều tin rằng Bình Nhưỡng sắp tiến hành thử hạt nhân đầu tiên kể từ năm 2017. Trong khi đó, Bí thư Ủy ban Trung ương Đảng Công nhân Triều Tiên Park Jong-chol hôm 3 tháng 11 cho biết Washington và Seoul đã đưa ra quyết định thiếu thận trọng khi kéo dài các cuộc tập trận và đẩy tình hình vượt ngoài tầm kiểm soát. Mỹ và Hàn Quốc sẽ nhận ra rằng họ đã phạm một sai lầm khủng khiếp mà không thể sửa chữa, ông Park cho hay. Hãng tin Reuters dẫn lời các bộ trưởng ngoại giao cho biết Mỹ trong hôm 4 tháng 11 đã yêu cầu Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc họp công khai thảo luận về các vấn đề Triều Tiên và được các thành viên hội đồng bao gồm Anh, Pháp, Albania, Ireland và Na Uy ủng hộ. Từ lâu, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã thông qua nghị quyết trừng phạt mới đối với Triều Tiên, trong đó gồm những biện pháp được đánh giá là mạnh mẽ và toàn diện nhằm cắt giảm các nguồn cung cấp tài chính quan trọng cho các hoạt động phát triển hạt nhân và tên lửa của Bình Nhưỡng. Tuy nhiên, trong những năm gần đây, Hội đồng gồm 15 thành viên đã bị chia rẽ về cách đối phó với Triều Tiên, trong đó Trung Quốc và Nga hồi tháng 5 đã phủ quyết một nghị quyết của Hội đồng Bảo an về việc áp đặt biện pháp trừng phạt cứng rắn hơn đối với các vụ phóng tên lửa của Bình Nhưỡng. Cũng liên quan đến tình hình căng thẳng ở bán đảo Triều Tiên, các nhà lãnh đạo Nhật Bản, Mỹ và Hàn Quốc đang lên kế hoạch gặp gỡ vào giữa tháng 11 nhằm đối phó với căng thẳng gia tăng đối với Bình Nhưỡng. Hãng tin Kyodo dẫn nguồn tin chính phủ cho biết hôm nay, ngày 4 tháng 11. Cụ thể, các nhà lãnh đạo dự kiến gặp nhau bên lề cuộc họp liên quan đến ASEAN tại Campuchia hoặc Hội nghị thượng đỉnh G20 tại Indonesia. Đây sẽ là cuộc gặp ba bên đầu tiên của ba nhà lãnh đạo kể từ tháng 6. Theo Kyodo, kế hoạch này xuất hiện khi Triều Tiên tăng cường phóng tên lửa đạn đạo.
nhiều nước lo ngại Bình Nhưỡng có thể sắp tiến hành vụ thử hạt nhân đầu tiên sau nhiều năm. Theo các nguồn tin, Thủ tướng Fumio Kishida, Tổng thống Mỹ Joe Biden và Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol dự kiến sẽ tập trung vào các cách thức để tăng cường hợp tác quốc phòng nhằm gia tăng áp lực đối với Triều Tiên. Ba nhà lãnh đạo dự kiến sẽ thảo luận về các chương trình phát triển hạt nhân và tên lửa của Triều Tiên. Các biện pháp phi hạt nhân hóa hoàn toàn bán đảo cũng được quan tâm. Một nguồn tin nói về căng thẳng gia tăng trên bán đảo, đồng thời cho biết một cuộc gặp thượng đỉnh giữa Mỹ, Nhật, Hàn là ưu tiên hàng đầu. Sau hội nghị thượng đỉnh tháng 6, ba nước hôm 30 tháng 9 đã tổ chức cuộc tập trận chống tàu ngầm ở vùng biển ngoài khơi biển Nhật Bản lần đầu tiên sau 5 năm. Các cuộc tập trận còn có sự tham gia của tàu sân bay Ronald Reagan của Mỹ. Tân Thủ tướng Ý bà Giorgia Meloni vừa nhậm chức với nhiều thách thức trong bối cảnh bất ổn địa chính trị gia tăng trên thế giới. Theo Reuters, bà Meloni nổi tiếng là chính trị gia có chủ nghĩa dân tộc cao. Khi trở thành thủ tướng, trong những tuần gần đây, bà đã giảm bớt những luận điệu chống châu Âu và trong chuyến công du đầu tiên đến làm việc với EU trên cương vị thủ tướng, bà Meloni đã thể hiện rõ quan điểm của mình cũng như chính phủ Ý. Thông tin từ Reuters cho hay trong ngày 3 tháng 11, Tân Thủ tướng Ý bà Giorgia Meloni có chuyến công du nước ngoài đầu tiên tới trung tâm của Liên minh châu Âu EU, thể hiện cam kết của Ý với EU dựa trên quan điểm dân tộc và kế hoạch chi tiêu. Trong chuyến công du đầu tiên đến Brussels, tôi cần cho mọi người thấy tín hiệu rõ ràng về một nước Ý muốn tham gia hợp tác và bảo vệ lợi ích quốc gia theo khuôn khổ điều lệ châu Âu cùng các quốc gia khác tìm ra giải pháp tốt nhất. Trong chuyến đi lần này, bà Meloni sẽ hội đàm cùng Chủ tịch Hội đồng châu Âu Charles Michel, Chủ tịch Nghị viện châu Âu Roberta Metsola và Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen. Theo Reuters, bà Meloni cũng sẽ thảo luận với lãnh đạo EU về những vấn đề như xung đột giữa Nga và Ukraine, giá năng lượng, tình trạng di cư và cách tốt nhất để sử dụng khoản hỗ trợ 190 tỷ euro từ EU để Italia phục hồi sau đại dịch COVID-19. Reuters cho biết bà Meloni sẽ có bài kiểm tra đầu tiên trong ngày 4 tháng 11 khi giải trình trước EU về mục tiêu tài chính công mới của nước Ý, với yêu cầu vừa phải bảo vệ người tiêu dùng trong bối cảnh giá năng lượng tăng, vừa phải ứng phó với sự thu hẹp của nền kinh tế khi chính phủ Ý dự báo tăng trưởng tiếp tục suy yếu đến quý 2 năm 2023. Thưa quý vị, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đang có chuyến công du Trung Đông, trong đó Jordan là điểm đến đầu tiên. Tại đây, ông đã thảo luận về thỏa thuận ngũ cốc với Ukraine. Theo Reuters, chuyến đi diễn ra khi Nga tìm cách thắt chặt quan hệ với các nước giữa lúc tiếp tục hứng chịu trừng phạt từ phương Tây. Tại điểm đến Jordan, Ngoại trưởng Sergei Lavrov cho biết Moscow kêu gọi Liên Hợp Quốc hỗ trợ việc tiến hành các phần của thỏa thuận ngũ cốc nhằm tạo điều kiện cho Nga xuất khẩu lương thực và phân bón. Chúng tôi vẫn chưa thấy bất kỳ kết quả nào về việc loại bỏ các trở ngại đối với xuất khẩu phân bón và ngũ cốc của Nga, ông Lavrov phát biểu trong một cuộc họp báo tại Amman, Jordan. Chúng tôi đã một lần nữa kêu gọi Tổng thư ký Liên Hợp Quốc đảm bảo rằng ông ấy hoàn thành các nghĩa vụ đã đồng ý thông qua sáng kiến. Ông Lavrov nhấn mạnh tình hình cần phải được giải quyết nhanh chóng. Xuất khẩu nông sản của Nga không phải chịu các lệnh trừng phạt do Mỹ, EU và các nước khác áp đặt, nhưng Moscow cho biết họ bị cản trở nặng nề bởi những hạn chế áp đặt đối với các lĩnh vực tài chính, hậu cần và bảo hiểm. Theo Reuters, vào 4 tháng 11, FBI đã cảnh báo các giáo đường ở New Jersey về các mối đe dọa tấn công Bài Do Thái và kêu gọi nâng cao cảnh giác an ninh để bảo vệ cộng đồng và các cơ sở này. Tuyên bố của văn phòng FBI có nội dung: hãy cảnh giác, chúng tôi sẽ cung cấp thêm thông tin trong thời gian sớm nhất có thể. Tuy nhiên, tuyên bố nói trên không chia sẻ chi tiết cụ thể về mối đe dọa. Hiện các đặc vụ FBI vẫn đang điều tra về thông tin này, tuyên bố cho biết thêm. Được biết, người Do Thái chiếm gần 3% dân số Mỹ và các giáo đường Do Thái trên khắp nước này từ lâu đã cảnh giác cao độ với các mối đe dọa tấn công Bài Do Thái. Đặc biệt, mối lo ngại ngày càng tăng cao sau khi một người đàn ông tấn công đám đông tham gia các buổi lễ Sa-bát tại giáo đường Do Thái ở Pennsylvania hồi năm 2018, khiến 11 người thiệt mạng. Hồi tháng 2 năm nay, Bộ An ninh Nội địa Mỹ đã cảnh báo về nguy cơ tấn công ngày càng gia tăng từ các nhóm cực đoan chống lại giáo đường Do Thái, nhà thờ và các trường đại học của người da màu. Thống đốc bang New Jersey Phil Murphy cho biết đang làm việc với cơ quan thực thi pháp luật địa phương để đảm bảo an toàn cho tất cả các nhà thờ ở địa phương. Cả hai gã khổng lồ châu Á Trung Ấn đều vướng vào cuộc cạnh tranh giành ảnh hưởng ở Nepal.
Trong bối cảnh này, đảng đối lập chính của Nepal cam kết sẽ cân bằng quan hệ với hai nước láng giềng trên vì lợi ích chung của quốc gia nếu đảng này trở lại nắm quyền. Lãnh đạo đảng Sama Oli hôm 2 tháng 11 tuyên bố khi cuộc tổng tuyển cử sắp diễn ra. Ấn Độ và Trung Quốc là những cường quốc, chính sách trung lập sẽ được thực hiện nếu chúng tôi trở lại nắm quyền, ông Oli nói với Reuters. Ông từng đóng vai trò là cựu thủ tướng Nepal trong 2 nhiệm kỳ. Theo Reuters, hai gã khổng lồ châu Á đều bị vướng vào cuộc tranh giành ảnh hưởng ở Nepal. Ấn Độ, đối tác kinh tế và thương mại lớn nhất của Nepal, coi nước này như là một đồng minh và đã đầu tư hàng tỷ đô la vào cơ sở hạ tầng Nepal. Trong khi đó, Bắc Kinh gần đây cũng đã ký kết các dự án trong khuôn khổ sáng kiến vành đai và con đường với quốc gia Nam Á. Cuộc tổng tuyển cử ở Nepal diễn ra khi nước này đối mặt với tỷ lệ lạm phát kỷ lục trong 6 năm. Ngày càng có nhiều lo ngại về suy thoái kinh tế sau khi nước này thắt chặt chính sách tiền tệ. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình tin nóng của chúng tôi ngày hôm nay. Chân thành cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.